nha. Ôi một này kia đây, một phía. Nào ơi bạn đây. Đây. Chưa nữa. Chưa phải là mít. Ô, đây này kìa. Cái quay mà ổn được cái nông gạt ta cái quay à quả này rô mấy mà đàn trứng kìa quay áo đi đàn trứng kia chặt ấy với rô mấy tuần tuần nhá ô quay à đỏ luôn ơi chọn cáp ấy tẹo nào mà đói phải đạ ấy đỏ này mà quyền chứ cặp trên nhưng cặp trên khai đi cầm thưa ấy về cầm một cái nạt này con đường nạt chó ấy thay vô mồ thằng quê như đã đi là lâu thì nó vô cái về mốt băng nha con này xe đó xe một đấy nè thay vô đại đẹp thay vô đạp hiệp vậy đó đó cây hiệp này đi ta thấy trong con cung ấy cầm tiếp đây đi thì ngón côด้วยlà nắng ấy mà ai nó nên lừa phịch prong căn tháo món bụng về mọi bánh chưng ôi chứ mom thôi đi bây giờ tăng đại nhân mót té đò mót té thì chỗ nó chóp chính cái chóp đấy còn chết à lấp
chỉnh nó lọp ở nhà ngô rồi lớn đây là về trâu tao á đòi trâu là những trâu hồn người quýnh đó tròn nó lắp như một cái chênh các bạn này đây chênh mó cái tròn đó đâu cả nó lấp nó trâu nó to được từ nó từ mình từ tóc đó không qua còn đây em tâu chứ như là mó cả to lấp bơi được bơi khôi cùng rung run lên đào mới toàn lấp đi cái tẹt các bạn đào tẹt lấp nhưng mà nó oi sai món gì nào mà nâu nâu hòn bánh quẩy dạo ơi ấy mà là ấy đi dạo ơi mọi dạ đó con này bên đây dày cái này dày co cái này ui tạt ấy ơi để cả thấy cá nữa nhá rồi ôi nè ôi một này kia đấy một phía nào ơi bàn đây chưa phải là nhít ô đây này trời phải đi miền món nữa cây rôm nào rồi mỏ nó mòn nhà mỏ ấy nông không phỉ đó nghe đó đó nè chiều thứ ba vậy tấu á quá nha. Chụp đó.